Rồi tài liệu rồi. Anh ơi, rồi một em đang đi nha, gửi lên anh làm tiếp nha. Ở bên lòng á. Không lên là nhóm cái tổ em bây giờ. Rồi. Đây là chiếc xe chuyên dụng, nó kẹp cái càng trước của cái tàu bay Airbus này lên, nâng cái càng trước này lên, nâng cả cái tàu bay ở phần trước này lên mà nó đẩy đi. Về cho ba má xem. Phải. Rồi đẩy đi. Thợ máy này ông liên lạc với cơ trưởng ở trên cockpit bằng cái headphone đó. Khi nào trên cockpit sẵn sàng cho đẩy thì bắt đầu thợ máy mới xài tín hiệu OK cho tài xế sẽ đẩy. Bây giờ là cái càng trước nó đã được nâng lên rồi. Đó. Rồi, đẩy này. Rồi, tàu đã di chuyển. Tàu bay Airbus A321 này không có số lùi nên là phải có cái xe này.